về An Phú quê anh. Về quê anh, mời em về quê anh. Một miền quê từng trải bao cay đắng ngọt bùi, em về đón nhận niềm vui. Quê anh nay có nhiều thay đổi, các công trình phơi phới mọc lên. Có được bây giờ mà anh nó quên, bao công lao ông cha ta để lại. Có ba lễ triều nằm yên nơi đền bài, đã chở che cho thế hệ bao ngày. Ta nguyện cùng tay nắm chặt tay, để cùng nhau ta xây dựng lại. Mỗi xóm thôn ở đây hóa trái, có được hôm nay tớ nặng nghĩa tình. Em dừng chân về xóm Thường Đình, ghé thuyền chuối bên cạnh chỗ đó, thì em ơi càng thêm hiểu rõ quê anh nay đổi khác xưa rồi. Em đi từ hỏi lối xuống Trung Đình, đưa Hà Đình quá thanh bồng đôi tận biểu, những con đường kỳ diệu ôm ấp lấy làng quê. Không còn chút nặng nề như ngày xưa, em nghĩ quê anh thật bình dị mà chưa đồng mẫn tình. Nông thôn mới truyền mình, ta có điện, có đường, có trường, có trạm. Về quê anh một lần mới cảm, một miền quê thắp sáng những ân tình.